nhất, xin chào mọi người. Hôm nay Phương lại tiếp tục giới thiệu về những cái mà thực tế gần gũi trong gia đình chúng ta, đó là những cái phích cắm như thế này ha. Thì hôm trước là Phương đã có cái video giới thiệu là chúng ta nối hai cái sợi dây rồi ha, thì làm sao nối cho nó an toàn để cho nó đảm bảo thì Phương đã chỉ rồi. Thì giờ tới cái công đoạn là những phích cắm. Không phải ở đâu cái mọi người cũng mua được những cái phích cắm nhưng mà nó gọi là ngon, cứ cũng tùy theo cái túi tiền nên là chúng ta mua những cái thiết bị cũng khác nhau đó. Giống như trên tay Phương là đang là có hai cái phích cắm thiệt sự luôn. Một cái này mua được tầm khoảng 5 số cái này đó ha. Thì chính vì nó nhiều tiền hơn nên là nó sẽ ngon hơn, nó thẳng như vậy đi. Nó cũng hơi mít lòng nhưng mà thực sự tiền nào của đó các bạn. Nhưng mà không hẳn cái này các bạn mua về, nếu như các bạn mà đấu nối không khéo thì nó lại nguy hiểm cho chính chúng ta khi sử dụng. Những cái như thế này thì nó đã ngăn ngừa những cái việc chúng ta đấu nối mà kiểu giống như có cô chú đem về đấu thì không biết cách mà để mà gọi là dự trù, cái cách dự trù những cái mà hậu quả xảy ra, nên là những cái này nó mắc tiền nên nó làm thêm những cái bộ phận để mà bảo vệ được lúc khi ta đấu vào thì nó siết. Sau khi nó có những cái bộ phận nó siết qua siết lại với nhau thì nó sẽ rất cứng ha. Các bạn anh chị thấy không, nó cũng rất kỹ. Đây nó là một cái lò xo chúng ta làm cho chúng ta chống gập chống gãy rồi nè các kiểu, đúng không ạ? Cái này thì nó trơ trơ trụi trụi không, nó chẳng có khỉ gì hết, nó như thế này, nó chỉ có hai que như thế này. Cầm thì nó cũng rất ớn ớn, lỡ tuột tay rồi, nhưng cái này cầm rất cứng ha. Các anh chị thấy không nè, cầm vô là rất cứng, nhìn nó rất rồ. Thì nhưng mà để khi chúng ta mua cái này để cho chúng ta ở nhà đấu nối thì việc an toàn là đầu tiên. Thì hôm nay Phương muốn giới thiệu đến mọi người là để về cái cách về đấu cái này làm sao cho nó an toàn, và thậm chí là những cái như thế này luôn thì chúng ta có cần thêm gì không. Nếu chúng ta gọi là màu mè muốn thêm chúng ta vẫn thêm được ha. Thì giờ nếu như video của Phương mà Phương làm nhanh á thì cái này rồi Phương làm luôn cái này, còn nếu không thì Phương sẽ tách ra mọi người theo dõi tiếp video sau về cái này nha. Giờ Phương tiến hành làm đây. Giờ trước tiên Phương khui này ra. Trong đó thì nó chỉ có hai que như thế này đó, vít thì nó ở đây rồi đó ha. Đây đó, nó có hai que như thế này. Thì chúng ta giờ chúng ta chỉ việc là mở cái chân này ra để cho nó ló cái lỗ ra chút xíu, mình đấu nối cái này mình gắn vô thôi ha. Về cái này nó Phương nói ha, nhiều cái xịn á, nhiều cái này nè, mà cái loại mà nó cũng tốt tiền hơn á là ở đây nè, nó có thêm một cái miếng ở đây, nó có thêm một cái miếng, nó có hai con ốc, nó kẹp ngang. Lúc chúng ta đưa sợi dây vô như thế này nè, lúc chúng ta đưa sợi dây vô là nó kẹp cái này lại đó ha, nó kẹp lại cho chúng ta đó. Cái đồ mà tốt á là nó sẽ kẹp lại khi chúng ta mà giật cái này nè đó. Mục đích là khi chúng ta giật nó không có bị tuột cái này nè. Nếu chúng ta đấu không tốt, chúng ta đưa cái này vô chỗ này không tốt thì khi chúng ta giật nó sẽ bị tuột. Và giờ giả dụ ha, Phương cắt khúc mình sẽ làm mẫu cho mọi người coi. Nếu chúng ta đấu không tốt nha, đây đó nè, đây là cái phần của cái chân đó đây đó. Đây, những anh chị cô chú nào đang xem kênh của Phương á mà chưa đăng ký kênh thì hãy cho Phương xin một lượt đăng ký kênh nha, để có tạo động lực cho Phương có làm những video về hay hơn ha. Rồi nè đó ha. Thì giờ Phương đấu rồi nè đó, Phương đấu rồi, nhưng mà các bạn nói giật ra không,
nè, ra nha. Các bạn lỡ như các bạn đứng đâu đó, các bạn để cái ổ cắm đâu đó giật ra nè, đó nè, giật ra nè, Phương siết chặt luôn rồi nha, Phương siết hết rồi nè, đó, hết dít rồi nè, đó, giờ Phương mở ra, Phương mở ra lại thì Phương mới nói tới là cái cách mà Phương hướng dẫn cho mọi người làm sao để mà đấu cho nó an toàn lúc mà ở nhà, thì để đặc biệt là những người lớn tuổi, chúng ta trẻ chúng ta mua về đấu cho họ xài thì tuy không chuyên về điện cũng được, nhưng mà nếu như các anh chị mà xem qua video của Phương thì Phương tin rằng ở nhà của mình điện nó sẽ được an toàn ha. Rồi đây, giờ phải có 2 sợi dây đúng không, đó, có 2 sợi dây thì giờ Phương nói nha, các bạn nè, các bạn cầm vậy nè, các bạn quấn cho Phương một vòng đó ha, các bạn quấn cho Phương một vòng, chưa nói tới chuyện đấu nối nha. Rồi tiếp theo sợi này nữa quấn nha, đây các bạn quấn cho Phương một vòng vậy nè, đó. Tiếp theo sợi này các bạn quấn phía dưới, quấn ngò lòn ra phía dưới ha, sợi nè, đó, các bạn thấy nó tréo ngoan vậy không, rồi đây nè, đó nè nha, đây Phương nói lại nha, đây các bạn quấn lên trên, đây các bạn quấn xuống dưới, các bạn lòn lên, lòn dưới lên, các bạn này trên lòn xuống, một cái dưới lên cái trên xuống, các bạn chừa ra một khúc một xíu này nè, đó, chừa ra một xíu, nó tạo thành một cái nơ như thế này, đó, nó tạo thành một cái nơ, đây các bạn ướm vô trước đây ha, đây nè, để cho lúc mà mình nối dây á, đó, mục đích là như vậy, các bạn thấy không, đó ha, các bạn nối như thế này, gọi là lúc mà chúng ta giật thì nó cũng cái phần này nè, nó bị dướng lại cái chỗ này, nó to ra rồi, nó không có bị tuột cái sợi dây, đó, các bạn thấy không, ok chưa. Rồi giờ cái phần này sau khi các bạn thấy không, cái lỗ như thế này thì chúng ta cắt đi, nhưng các bạn để vậy chúng ta cắt lên một xíu này nha, đây tôi đang nói là lên vậy nha, đó, đúng không, để anh chị cho nó đảm bảo cho nó đẹp thì cái lỗ của mình là đương nhiên nó phải tới đây, đúng không, anh chị giữ đúng ngay cái điểm này, cái lỗ của mình mà, đó, đúng ngay cái điểm này, và chúng ta tuốt cái sợi dây này ra. Tại sao mà Phương cho nó dài như thế này, đó, Phương cho nó dài như vậy, đúng không, cái này dài cái gì nữa, đúng không, đó, do là cái này nó bị sụt sệ rồi, không sao, đó, nè, nó dài rồi, và đây cũng vậy, cũng phải cho nó dài ra, để anh chi có lúc mà anh chị muốn đưa vô trong kia mình để dài nè, chị xe dày cái cho nó xoắn lại, đó, rồi bẻ xuống đây ha, mình tạo lên một cái tiết diện nó to hơn, tạo lên một tiết diện dây nó to hơn, nó quấn xuống, rồi và tiếp theo nữa các bạn nhét vô, hiện tại là mình đang nó tạo nó to quá nên là treo hơi khó, nhưng không sao, càng khó càng tốt, khi chúng ta giật thì chúng ta đảm bảo luôn, đó ha, đó, đảm bảo luôn nó sẽ bị vướng lại, không có hư hao gì đâu, đó, chúng ta bảo vệ tương rất cứng nha các bạn. Sau khi các bạn bẻ đôi các bạn đấu thì các bạn yên tâm giật thoải mái, đó ha, đây, đó ha, đó, thì giờ tiếp theo câu chuyện là mình đưa nó vô trong cái như thế này và mình đưa nó xuống đúng ngay cái vị trí của nó, đây, đó, anh thấy không, ok chưa, đúng ngay những cái vị trí của nó rồi nha. Rồi chúng ta chỉ việc gặp lại và thẳng miếng vít vô là xong, đó nè, đây, rồi đưa vô, ok, rồi, đảm bảo an toàn nha các bạn giật thoải mái nha, đó, càng giật thì cái dây ở trong này nè, cái lúc mà hồi nãy mình hút cái nút rút á, thì mình rút xong rồi thì nó lại cứng thêm nữa, nó chẳng có ảnh hưởng gì
khi chúng ta giật đâu càng giật thì nó giống như cái nút thắt á, mình thắt đi. Rồi video này chắc không kịp để làm cái video này để Phương giới thiệu thêm về những cái mà phím cắm nó tốt tốt để Phương giới thiệu cho mọi người mua. Thì giờ Phương cũng làm cái video sau để cho mọi người theo dõi tiếp ha, là trong những cái phím cắm xịn như thế này nó có cái gì trong đây. Rồi mọi người đón theo dõi video sau nha. Video về các cái hướng dẫn này thì đã đảm bảo an toàn rồi. Hy vọng là trong nhà có ai mà đang sử dụng như thế này thì chúng ta mở ra để đấu nối lại cho nó an toàn nha. Rồi cảm ơn mọi người rất nhiều. Hy vọng là nếu như mà ai đang xem kênh mà chưa đăng ký kênh thì ủng hộ kênh Phương một lượt đăng ký kênh và like bài nha. Rồi cảm ơn mọi người. Bye bye.